dày đấy.要么不起点。这很色吧？có đầy đủ không cô? Đây đâu làm Lúc chán nhiều chị em tôi không. Thank you, madam. Thank you. Thank you. Thank you. Cheers. Rồi, ngồi đi. Mèo ơi, đừng có quay lưng nữa con. Hello, sir. Hãy dừng kệ đi. Hello brother, are you hungry? I have Good, another food. good. Look first brother. Yeah, help me. Okay, đây là mua của mình. Hello, my friend. You want something? Have something welcome. Maman, les Aziz. Rất hay. Souvenir. Hello, ba, lúc ba. There's no way. Souvenir hoạt động inside. Everything for 250. This one you buy many bed for me and say it's bed for you. Ngon thế. Questa si poteva dire. Quella si poteva dire bella. Powers natin na. This one from Vietnam, this one from Thailand. Okay. You buy how many? Hello, what is
How much do you want? We give more discount. have coffee. Buy more. Hello sir, the best for you sir. Bạn bè gọi là xin Không. Bà Liên á. Rồi, xong cái tôi cái nồi mua trà đức cái gì. Hỏi về đấy. लेकिन फिर भी 5.5 का फायदा ही Đây nó nhiều quá. How much?